Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tinh nghịch, ở những tập mới nhất, trong hành trình tìm kiếm bảo vật của mình, Vương Lâm và Lý Nguyên đã lấy được không ít bảo vật. Đáng chú ý chính là một bộ giáp cổ thần trông cũ kỹ và vô cùng cổ xưa. Có thể nói, vật đó đã có từ cách đây hàng vạn năm trước khi Vương Lâm lấy được. Thế nhưng, liệu các bạn có tò mò xem chủ nhân đời trước của cổ thần bí giáp này rốt cuộc là ai hay không? Còn một câu hỏi nữa, rõ ràng thân xác cổ thần mạnh mẽ như vậy, sao lại bị người ta lột da chế thành giáp trụ? Vậy thì sau khi Vương Lâm thu nhận bộ cổ thần bí giáp này, nó giúp ích được gì cho hắn? Để trả lời cho những câu hỏi hóc búa này, hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút đi tìm hiểu một chút các bạn nhé! Đầu tiên, phải biết rằng nguồn gốc của bộ giáp trụ này xuất phát từ một cổ thần 8 tinh đã ngã xuống, mà cấp bậc 8 sao trong cổ thần tộc đã là cường giả đỉnh cấp, tiềm năng thân xác vô hạn, pháp bảo tiên đạo thông thường hoàn toàn không thể phá vỡ da thịt. Thời viễn cổ, tranh chấp giữa tiên và cổ diễn ra liên tục. Các thế lực tiên nhân lớn đã không ngừng săn lùng cổ thần chỉ vì huyết nhục và da lông của cổ thần ẩn chứa sức mạnh bản nguyên, là nguyên liệu thượng hạng để luyện chế phòng cụ đỉnh cấp và đan dược. Nhiều người thắc mắc, thân xác cổ thần mạnh mẽ vô như vậy, sao có thể bị tiên nhân truy sát rồi lột da? Thực ra, cổ thần mạnh mẽ không đồng nghĩa với việc vĩnh sinh bất tử. Điều này cũng bởi khả năng phòng ngự thân thể mặc dù mạnh nhưng vẫn có giới hạn và họ càng sợ các cuộc tấn công vào tầng linh hồn. Năm đó, những kẻ vây sát vị cổ thần 8 tinh này không phải là một tiên nhân đơn lẻ mà là một nhóm đại năng viễn cổ nắm giữ cấm thuật tiên đạo thượng cổ. Họ không dựa vào sức mạnh binh đao để đối đầu trực tiếp mà liên thủ bố trí khốn thần đại trận, tầng tầng phong tỏa không gian, liên tục bào mòn sức mạnh thần lực bản nguyên trong cơ thể cổ thần, kết hợp với các pháp thuật tiên đạo chuyên khắc chế thần hồn. Qua vô số năm tháng chiến đấu tiêu hao, thần lực của cổ thần cạn kiệt, sức mạnh thân xác suy yếu dần, cuối cùng không còn sức chống trả. Sau khi qua đời, vị cổ thần này đã bị tiên nhân lột lấy lớp ra ngoài, tốn vô số tiên hỏa và phù văn để tế luyện, tạo nên bộ cổ thần bí giáp độc nhất vô nhị này. Về sau, bộ cổ thần bí giáp này đã trải qua nhiều lần đối chủ, rơi vào tay một tiên nhân viễn cổ tên là Tiêu Giao Tử. Cho đến khi Tiêu Giao Tử ngã xuống, bộ giáp bị bỏ lại và chìm trong bí cảnh suốt vạn năm, chờ đợi cuộc tương phùng với Vương Lâm. Khi Vương Lâm thu bộ cổ thần bí giáp vào tay, hắn mới biết bảo vật này lại phù hợp với bản thân đến nhường nào. Điều này cũng bởi Vương Lâm mang trong mình truyền thừa cổ thần đầu tư, chảy trong mình dòng máu cổ thần thuần khiết, giữa hắn và cổ thần bí giáp có một sự cộng hưởng tự nhiên. Lần đầu tế luyện, Vương Lâm nhận ra trên giáp da vẫn còn tàn lưu thần thức hư hại của Tiêu Giao Tử. Trải qua vạn năm dưỡng dục, tàn thức đó chút nữa đã sinh ra khí linh mới. Vương Lâm đã tiêu tốn một lượng lớn nguyên thần tinh khí, dùng sức mạnh cổ thần của bản thân để rửa sạch giáp da, xóa bỏ thần thức ngoại lai, thu phục hoàn toàn bảo vật này. Năng lực có thể dễ thấy nhất của cổ thần bí giáp chính là phòng ngự cực hạn, có thể chống lại được tấn công dữ dội của đại năng bước thứ hai. Dù là tấn công vật lý, nguyên thần bị công kích, không gian loạn lưu xé rách hay độc pháp xâm nhập, bộ giáp này đều có thể làm suy giảm đáng kể sát thương. Sắp tới đây, khi huyết tổ nhiều lần không tiếc mọi giá dốc toàn lực truy sát, tung ra vô số cú đánh chí mạng, tất cả đều nhờ có cổ thần bí giáp chống đỡ. Nó nhiều lần kéo Vương Lâm từ ranh giới sinh tử trở về. Khác với giáp trụ mặc bên ngoài thông thường, cổ thần bí giáp có thể dung nhập vào trong cơ thể Vương Lâm, trực tiếp bao bọc và bảo vệ nguyên thần của hắn, vì thế công kích vào nguyên thần của Vương Lâm cũng là rất khó. Trong lúc giao chiến, tu sĩ rất dễ bị đánh lấy nguyên thần, một khi nguyên thần tổn hại thì tu vi sẽ sụt giảm nghiêm trọng. Có bộ giáp da này che chở, nguyên thần của Vương Lâm có thêm một lớp bình chướng vững chắc, không sợ các loại âm độc thuật pháp nhắm vào hồn phó. Đồng thời, bản nguyên cổ thần 8 tinh thưa thớt còn sót lại trong giáp da, luôn xoay quanh người Vương Lâm, chậm rãi nuôi dưỡng huyết mạch cổ thần trong cơ thể hắn, củng cố trạng thái biến thân cổ thần. Điều này giúp Vương Lâm khi sử dụng sức mạnh cổ thần trở nên mượt mà hơn, giảm thiểu phản vệ do sức mạnh bộc phát. Trong hành trình xuyên qua lôi chi tiên giới và xông xáo khắp các tinh vực nguy hiểm sau này, trải qua vô số lần bị phục kích và tử chiến, cổ thần bí giáp luôn âm thầm bảo vệ Vương Lâm, trở thành một trong những át chủ bài giữ mạng quan trọng nhất của hắn. Trận huyết chiến thời tiên cổ từ lâu đã lắng xuống, oán niệm của cổ thần ngã xuống được phong ấn bên trong bì giáp. Trải qua bao năm tháng, nó lại rơi vào tay Vương Lâm, một người thừa kế cổ thần khác, giống như một số mệnh ngược qua muôn vàn năm. Tiên nhân viễn cổ tốn hết tâm trí săn sắc cổ thần để đúc giáp, muốn mượn sức mạnh cổ thần để mưu cầu trường sinh, nhưng rốt cuộc họ không thể giữ nổi trí bảo này. Ngược lại, chính Vương Lâm, người mang truyền thừa cổ thần, đã làm cho bộ giáp da vương lại từng giọt huyết sắc cùng oán hận này một lần nữa tỏa sáng. Cổ thần bí giáp không chỉ là một pháp bảo phòng ngự mà còn là minh chứng cho ân oán giữa hai tộc tiên và cổ. Nó luôn nhắc nhở Vương Lâm về cuộc thảm sát mà cổ thần nhất mạch từng trải qua, đồng thời hỗ trợ Vương Lâm từng bước bứt phá mọi xiềng xích, bước đi trên con đường nghịch thiên thuộc về riêng mình. Có thể nói, Vương Lâm hắn liều, nhưng hắn cũng quá may mắn rồi đúng không các bạn? Vậy thì để chứng kiến thêm nhiều sự liều lĩnh của Vương Lâm, hãy theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!